Các bạn ạ, đàn ông ấy, mình lợi thế để làm sao phải vợ, hiểu không? Vợ sẽ phải tự tới với mình, các bạn hiểu không? Sinh ra đàn ông nó đã khổ trăm đường rồi, hiểu không? 12 bến nước, biết đỗ vào bến nào. Làm đàn ông đã khổ thì đừng có tự tiếp tục khổ nữa. Khổ lắm, đàn ông vừa phải thôi rồi, cái này là bớt xàm. Không, có mấy ông đang ngồi tủm tỉm cười hoặc là mấy thất bại nó không phải là một cái gì đấy đáng để xấu hổ cả. Và mình về nhà và muốn nói chuyện với mọi người, các bạn bay vì sao thế? Là mình xin chào tất cả các bạn đang có mặt trước màn ảnh của Piu Piu. Mình rất vui. Cảm giác nó có rất là nhiều cảm giác, nó có rất nhiều cảm xúc mà mình không có từ nào, một cái từ nào để diễn tả hết cả. Mình sẽ nói cho các bạn là chuyện gì đã xảy ra, và mình sẽ nói cho các bạn là chuyện gì đang xảy ra, và mình sẽ nói cho các bạn điều gì sẽ xảy ra. Thật ra thì nó như thế này, không có gì quá là drama hay này kia cả. Mình nhận được rất nhiều tin nhắn cùng với rất là nhiều anh em bạn bè chia sẻ khi mà đi ra ngồi ở quán cà phê hay là ở quê chơi gặp bạn bè, ơi anh cố lên, hiểu không? Anh hiểu em ma rồi thì là mọi người ủng hộ em ma các thứ. Nói thật các bạn, chuyện mình nghỉ nó đéo liên quan thì những cái drama đã xảy ra trong thời gian ngắn vừa qua, và mình cũng đéo hiểu vì sao mình ở trong những drama như thế. Đúng lúc mà mình muốn dừng nghỉ ngơi thì những cái điều đó xảy ra, và một cách gián tiếp mọi người nghĩ rằng là mình rất là yếu đuối, rồi mình đang rất là buồn, rồi mình đang rất là không có. Trong một khoảnh khắc nhất định mình đã suy nghĩ đến việc dừng không làm cái nghề streamer nữa. Có thể là thi thoảng vẫn stream live kiếm cơm nuôi sống bản thân, nhưng mà nó không còn phải là kiểu đi làm cống hiến này kia nữa. Trong một khoảnh khắc nào đó không liên quan gì đến drama cả. Mấy cái drama đấy với mình nó, mình sẽ nói luôn với các bạn. Nếu bạn nào các bạn yêu quý mình thật sự đã vào đây theo dõi và lắng nghe mình, đúng, sau khi mình dừng lại và nghỉ ngơi và xem lại bản thân mình và công việc của mình thấy được rằng mình đã làm được rất nhiều điều cho bản thân, cho gia đình, và cũng có những quyết định sai lầm, có những quyết định đúng đắn, có những bước đi, có những bước ngoặt, có những rất là nhiều lời chia sẻ về những cái buổi livestream, talk show, tâm sự đã giúp cho họ có những cái quyết định đúng đắn hơn, những cuộc sống ý nghĩa hơn. Điều đấy đã giúp cho mình cảm thấy có động lực hơn rất là nhiều và cảm thấy ý nghĩa rất là nhiều. Mình cũng gặp rất là nhiều chuyện, không chỉ là cái chuyện mà drama một sao này kia, mà mình cảm thấy được cả những cái cách giải quyết vấn đề của mình trong những cái vụ như là trước đây là 500 Bros với lại Windy, rồi hồi ở Dota 2 thì có những cái chuyện của những studio này nhóm kia. Mình nhận ra rằng đấy là cách xử lý và cách nghĩ của mình khá là khác mọi người. Mình luôn luôn là chuyện to thì hãy làm nhỏ, chuyện nhỏ thì cố gắng bỏ qua. Mình cùng nhau xây dựng một cái gì đấy to lớn hơn, một cái điều gì đấy tuyệt vời hơn. Người đi trước sẽ chỉ người đi sau, người vấp ngã thì sẽ chỉ cho người đang chưa vấp ngã, hoặc là người bị khó khăn lớn thì chia sẻ. Đấy là cái cách nghĩ, cách sống của mình. Mình phát hiện ra rằng là nó không phù hợp. Mình đã dành rất nhiều thời gian để suy nghĩ về việc đó. Có thể là ở Việt Nam, có thể là ở trên thế giới hay bất kỳ đâu, nó không phù hợp để mình đứng ra nói là điều đấy là đúng, nhưng nó vẫn còn phù hợp để mình sống cho chính bản thân mình và những người xung quanh mình. Và cũng có rất là nhiều người lấy động lực từ những câu chuyện đó, lẫn cả những cái chia sẻ như vậy để sống thoải mái hơn. Thêm nữa, mình cảm thấy được rằng là mình phải cố gắng hơn nữa, vì có rất là nhiều bạn có những cái điều kiện hoàn cảnh chưa được may mắn như mình, cũng hay xem mình để lấy động lực. Thì nếu như mình dừng lại, nếu như mình yếu đuối, hay là nếu như mình không tiếp tục nữa, thì đó là một cái gì đấy cảm thấy mình nên làm. Mình cũng cảm thấy rằng rút ra từ cái bài học cuộc sống của mình sau 28 năm tuổi đời, thì mình cảm thấy được rằng là những gì mình học được hồi ở trường, hay những cái trải nghiệm mà mình đã trải qua trong khi đi làm hay là trong cuộc sống ấy, nó là những thứ không ai lấy được của mình. Nó nằm ở trong đầu, nó nằm ở trong tim của mình,
và mình cảm thấy mình muốn làm cái điều gì đó cho gửi lại cho cộng đồng, cho xã hội. Mình có nghĩ đến việc là làm từ thiện này kia, nhưng mà mình nhận ra rằng là đã rất là nhiều bên đã làm từ thiện, rất là nhiều anh chị em nghệ sĩ hay là này kia rồi. Trong giới streamer thì mình chưa thấy nhiều, nên là mình cũng đã có suy nghĩ và mình có một cái quyết định nhỏ nhỏ rằng mình nghĩ rằng là gì, con người sẽ không có hai thứ rất là cơ bản mà sẽ giúp cho một người thay đổi để sống tốt lên, hiểu chuyện hơn, hay là có những cái cuộc sống tốt hơn. Đó là hai thứ: một là kiến thức, hai là trải nghiệm và kinh nghiệm. Thì ở đâu có kiến thức, đấy là ở trường học, ở thư viện. Ở đâu có trải nghiệm và kinh nghiệm, đấy là đi làm, đi chỗ này đi chỗ kia. Thì cái gì quan trọng, đấy là trường học và những con đường để giúp cho những các bạn trẻ hay những cái thế hệ sau họ sẽ có thể có được những điều đấy tốt hơn. Thì mình có một quyết định nhỏ, đấy là mình vẫn chưa có cụ thể. Trong thời gian tới khi mà mọi thứ cụ thể thì mình sẽ làm một video riêng để thông báo, nhưng mà đây là ngồi chia sẻ tâm sự với các bạn thôi. Đấy là mình sẽ dùng toàn bộ số tiền thu nhập được ở trên YouTube là những cái nội dung hiện nay. Trước đây thì tiền không nói rồi, có là từ bắt đầu chưa tìm được bên nào thì mình cứ để tiết kiệm lại, hoặc tự mình sẽ đi tìm người này người kia để xây dựng. Mình muốn sẽ xây được những cái ngôi trường nhỏ, hay hỗ trợ những cái ngôi trường nhỏ ở trên những cái vùng cao của Việt Nam, xây những cái con đường hay những cái cây cầu ở những cái vùng nó còn rất là khó khăn, như mình xem ở trên TV hay là qua các cái phóng sự hay trên báo đài. Những em phải vượt suối, vượt đèo để đi học, để có được một cái miếng chữ. Mình thấy được rằng là để một con người phát triển lên, con người thì mới có gia đình thì mới có xã hội, và chỉ là mỗi một người thôi, việc đi học, có cái chữ và có cái nghề nó rất là quan trọng. Và phải có đường thì người ta mới đi, người ta mới học, người ta mới cảm nhận được cuộc sống nhiều hơn, người ta mới dễ cảm thông cho người khác hơn, và người ta biết nhiều hơn. Các bạn sẽ một ngày nào đó các bạn sẽ nhận ra rằng các bạn càng đi nhiều, các bạn càng biết nhiều, các bạn càng cảm nhận nhiều về cuộc sống, khó khăn của người này, khó khăn của người khác, các bạn sẽ càng dễ cảm thông hơn cho người khác dù là ở vị trí nào trong cuộc sống này. Thì nhưng mình không muốn là dùng những cái nội dung đó để làm nội dung ở trên kênh YouTube, vì rất là nhiều lý do nhạy cảm. Mình cũng đã nghĩ rất là kỹ về chuyện này rồi, nên là ngày hôm nay chia sẻ với các bạn giống như là một điều mình tâm sự với các bạn Piu Piu và các bạn Piu Noi, những bạn yêu quý mình. Ngày hôm nay sau mình thời gian rất là lâu mình mới ngồi nói chuyện với các bạn, thì chắc các bạn vào hôm nay xem stream cũng không có nhiều người là khách kiểu quá dễ dàng hay là ghé qua. Thì tất cả những số view hay là cái tiền gì mà là từ YouTube trả về sau khi chia chác với các bên liên quan mà về đến mình bao nhiêu thì mình sẽ nốt nó lại, và từ tháng này trở đi, từ tháng 5 này trở đi, để nó không nhiều đâu các bạn. Một tháng kênh YouTube của mình kiếm không được nhiều tiền, chỉ khoảng mười mấy triệu, hai mấy triệu, nói chung là không nhiều, nói chung nó không phải là một con số quá là lớn lao là mấy chục triệu, hàng trăm triệu, hàng tỷ đồng, nó không phải là như vậy. Và mình cũng không nhận quyên góp, mình xin nhắc lại một lần nữa, mình không nhận quyên góp của bất kỳ một ai cho cái việc đấy cả, tự mình thôi. Và mình cũng khi mà xây được những cái con đường hay là cây cầu nhỏ thôi, hay là hỗ trợ để những cái trường học hay là những cái phòng học ở xa để cho các em đi học của chữ ấy, thì mình không muốn để tên gì của mình lại hết. Mình cũng không muốn phải báo đài, mình không muốn những cái điều đấy, đã có rất nhiều người làm rồi. Mình nói ra những điều này, những người ghét mình có thể nói là mình đang làm màu này kia. Mình nói luôn, bây giờ mình đéo quan tâm. Mình sẽ làm những gì mình cảm thấy có ích cho cuộc sống, mình sẽ làm những gì mình cảm thấy có ích cho bản thân, vui vẻ cho bản thân, không động chạm đến ai, không hằn học ai. Và đây là những gì mà mình cảm nhận được trong cuộc sống. Mình đã rất may mắn cho đến giây phút này, có rất là nhiều người yêu quý mình, có rất nhiều người ủng hộ mình, có rất nhiều người chia sẻ với mình. Mình kiếm sống được, hoàn thành được ước mơ của mình, đạt được rất là nhiều thứ là nguyện vọng của mình. Và bây giờ mình nghĩ là đấy là điều mà mình cảm thấy cần thiết phải làm. Mình cũng không cần ai nhớ đến mình hay là nghĩ mình là cái gì hết, mình không cần. Mình sẽ bắt đầu tiết kiệm từ tháng này.
một phần nhỏ thôi. Đấy là tất cả tiền YouTube của mình, thì có bao nhiêu thì nó sẽ có số. Và khi mà mình tìm được một cái bên hoặc hoạt động, hoặc là mình sẽ tự xây được một cái nhóm, mà ở Việt Nam rất là khó tìm những con người như vậy. Thật sự là như vậy, bởi vì ở Việt Nam thì có một điều mình muốn chia sẻ các bạn là hầu hết mọi người đều muốn có tên tuổi, đều muốn có một cái gì đấy nổi tiếng hay là cái gì đấy. Đương nhiên ai cũng nói hoặc là mọi người nghĩ là mình làm cái này để nổi tiếng. Đúng, làm cái này thì có thể nổi tiếng nhưng không phải là vì nổi tiếng, thực sự là như vậy. Mình sẽ cố gắng đi nhiều nhất có thể, cảm nhận như ở Việt Nam chúng ta, vì mình tin chắc rằng Việt Nam còn rất là nhiều khu vực khó khăn, kém may mắn so với người khác. Và từng chút một thôi, mình không biết mình sẽ làm điều đó cho đến khi mình có thông báo lại hoặc không làm YouTube nữa. Tất cả số tiền dù sau này mình có lên 4 triệu sub, 5 triệu sub hay như thế nào đấy chăng nữa, trừ khi con số nó thành quá to và mình cần phải thay đổi cái kế hoạch của mình, thì cho đến giây phút đó, kể cả những người sau này không biết hay biết không quan trọng, ngày hôm nay mình muốn tâm sự các bạn rằng sau mười mấy năm mình sống một cuộc đời, thì bây giờ mình sống cuộc đời ở ngoài, thì một tháng vừa qua mình đã nghĩ rất là nhiều về những gì mình sẽ sắp làm sắp tới, thì đấy là một trong những điều mình làm. Điều thứ hai mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là mình sẽ vẫn stream. Cái này khi nói ra thì chắc chắn rất là nhiều bạn nào ghét mình chẳng hạn thì bảo thằng này làm màu này kia, bạn nào quý mình thì sẽ vui. Điều này là điều mình cũng rất là muốn chia sẻ với các bạn, đấy là mình sẽ vẫn stream và vẫn stream ở đâu, stream ở những platform nào thì các bạn vẫn sẽ được update trong thời gian sắp tới. Mình vẫn sẽ dành thời gian ra, và đặc biệt mình vẫn sẽ làm talk show. Mình vẫn sẽ làm talk show. Đây là mình có thể chia sẻ với các bạn lại như vậy để mà các bạn có thể và talk show khi nào? Nó sẽ không phải là tối thứ năm hàng tuần nữa. Nó sẽ không phải là tối thứ năm hàng tuần nữa. Chúng ta đã có một năm tối thứ năm hay ngồi nói chuyện tâm sự với nhau. Nó sẽ quay trở lại cái hồi mà mình làm talk show trước khi mà mình làm thứ năm hàng tuần. Đó là gì? Đấy là khi nào mà mình cảm thấy có hứng hay là sẽ có một cái vấn đề, một cái chủ đề nào đó, mình sẽ hẹn các bạn lên kênh hoặc là Facebook hoặc là YouTube để ngồi nghe, và chúng ta sẽ trả lời những câu hỏi ở trên kênh chat với nhau, và thoải mái, vấn đề gì mình có thể nói được, và sẽ quay back in time. Không biết là bạn nào ở đây phải nhớ cái hồi mà mình stream ở Facebook cá nhân cơ, rồi ngồi thì 88 xong rồi kiểu dạng ngồi tự phân tích từ thời nhà này kia, thì nó sẽ quay trở lại rất là xa cái lúc đó luôn, cái tận cái kiểu đó luôn. Và thêm nữa, chưa hết. Mình sẽ quay trở lại và chơi game, stream chơi game. Thì mình sẽ quay trở lại vẫn là chơi game, nhưng mà để mà chơi được như là hồi trước ấy thì chắc là sẽ không thể chơi được nhiều thời gian. Nhưng mà mình sẽ quay trở lại chơi game, những cái thể loại game mà mình xin nhắc lại, đấy là thể loại game nào mình thích, chứ đéo phải là các bạn thích mà là mình thích. Ok, các bạn xem thì xem, nếu xem thì thêm một cái nữa, đấy là mình sẽ chơi, tất nhiên là các bạn có quyền chia sẻ, các bạn có quyền để nói với mình, chúng ta sẽ ngồi nói chuyện với nhau, chúng ta sẽ quay back all the way khoảng 1 đến 2 năm trước. Khi mà mình làm thì mình thích, các bạn có thể thoải mái, mình sẽ ngồi trên kênh nói chuyện các bạn, lâu lâu talk show, gắn bó, chia sẻ các bạn. Đấy là về vấn đề stream, mình sẽ tiếp tục làm talk show, vẫn tiếp tục làm stream game, không có gì thay đổi hết. Và cái cuối cùng, ok, chúng ta đã 2 vấn đề rồi đâu. Vấn đề thứ nhất là mình muốn làm cái gì đấy cho cộng đồng, cho xã hội, và mình cảm thấy có ý nghĩa, đấy là vấn đề kiến thức và trải nghiệm. Vấn đề thứ hai là mình sẽ tiếp tục stream, tiếp tục game, tiếp tục này nọ. Vấn đề cuối cùng đó là mình sẽ đi nhiều hơn. Mình sẽ đi nhiều hơn. Không lấy vợ thì rồi buổi này lấy vợ, dăm 3 cái vợ ra chờ lúc nào chả được. Vợ, con là cái gì? Vợ. Các bạn ạ, đàn ông ấy, mình lợi thế này làm sao phải vợ, hiểu không? Vợ sẽ phải tự tới với mình, các bạn hiểu không? Sinh ra đàn ông nó đã khổ trăm đường rồi, hiểu không? 12 bến nước, biết đỗ vào bến nào.
Làm đàn ông đã khổ thì đừng có tự tiếp tục khổ nữa, khổ lắm. Đàn ông vừa phải thôi rồi, cái này là bớt xàm. Đấy là mình sẽ đi nhiều hơn, mình muốn cảm nhận cuộc sống nhiều hơn, và mình muốn chia sẻ cái góc nhìn và chia sẻ cái cuộc sống bình yên của Việt Nam mình tới nhiều người hơn. Mình thấy được rằng cuộc sống hiện nay ở trên báo đài hay là các cái phương tiện truyền thông các bạn đang được xem thì rất là nhiều drama, rất là nhiều phốt, hết link 4 phút, rồi link 6 phút, link 9 phút, rồi một anh 4 nàng, rồi tất cả mọi người tranh nhau share, rồi tất cả mọi người tung hê cái này tung hê cái kia, rồi rồi tất cả rất là nhiều thứ tiêu cực. Nhưng mà mình muốn chia sẻ rằng đúng, cuộc sống ở đây tiêu cực, cuộc sống ở Úc mình đã từng sống tiêu cực, ở Mỹ tiêu cực, ở đâu cũng tiêu cực hết, nơi thì chiến tranh, nơi tham nhũng, nơi thì chính trị, rất là nhiều thứ. Nhưng mà còn đó có rất là nhiều những cái mảnh đời, còn đó rất là nhiều cái góc cuộc sống mà họ chỉ được sống thôi, hoặc họ đang sống rất là vui vẻ, hạnh phúc với cuộc sống của họ. Và mình sẽ đi nhiều bằng xe máy, bằng ô tô, bằng máy bay, bất kỳ một cái phương tiện gì mà mình có thể đáp ứng được bằng nguồn thu nhập của mình. Đang có tiết kiệm và này kia. Các bạn sẽ có người tò mò là tại sao bây giờ mình không đi làm mà mình lại làm thế. Thông báo các bạn đấy là mình sẽ hạn chế làm quảng cáo lại, sẽ không còn là một piu nhiều quảng cáo rồi hôm nay làm mai làm nữa. Mỗi một tuần tối thiểu mình sẽ cố gắng ra được một video về du lịch, về không phải du lịch, nó không phải là du lịch mà nó là giống như video travel vậy, video daily vlog vậy. Mình sẽ đi nhiều hơn để cảm nhận được nhiều hơn vậy thôi, mỗi tuần một lần. Và đấy là những gì mình mong muốn. Anyway, vậy thì thế thôi, đấy là tất cả những gì mình muốn thông báo ngày hôm nay. Chúng ta sẽ gặp lại nhau, chúng ta sẽ ngồi với nhau, chúng ta sẽ chơi với nhau. Chơi game gì á? Có game gì chơi game đấy, GTA V5, nhưng mình đã biết chơi game đấy có nhiều nút quá. Chơi game thì từ từ, hiểu không? Từ từ chơi từng game lại. Mình sẽ đi thăm tất cả anh em bạn bè mà có thể ở trong nước trong thời gian sắp tới. Mình sẽ muốn nhìn thấy anh em bạn bè làm ăn như thế nào này, mình muốn nhìn xem dạo này anh em bạn bè có khỏe không này, dạo này anh em bạn bè đang có cuộc sống như thế nào này. Có một vài streamer thì đã có gia đình, đã có vợ con, có người thì đã có cơ sở kinh doanh phải ở hàng chục tỷ, có người thì bán quần áo bán hàng nghìn cái mỗi lần. Why not? Vậy thì mình sẽ đi và xem bạn bè có cuộc sống